lưỡi kiếm cong vút như vầng trăng khuyết lóe sáng trong đêm. Bộ giáp ánh lên sắc kim loại, cứng cáp như lớp vỏ rồng che chở, và chiếc mặt nạ với vẻ lạnh lùng, huyền bí, nửa người nửa thần khiến ta rùng mình như đang đối diện với một linh hồn từ thế giới khác. Những biểu tượng này không chỉ là di sản của một thời đại đã qua, mà còn là nguồn cảm hứng bất tận cho văn hóa đương đại, từ truyện tranh, trò chơi điện tử cho đến phim ảnh, mà tiêu biểu như hình tượng Darth Vader trong Star Wars với chiếc mũ trùm đen u tối. Vâng, tất cả những điều ấy đều đưa chúng ta trở về với hình ảnh bất tử của các chiến binh samurai, biểu tượng của lòng trung thành, danh dự và tinh thần chiến đấu bất khuất. Vậy họ khởi nguồn từ đâu trong dòng chảy lịch sử? Hãy cùng chúng mình khám phá qua video hôm nay nha! Samurai, họ là ai? Tầng lớp samurai là thành quả của một quá trình hình thành và phát triển lâu dài, gắn liền với những thay đổi sâu sắc trong hệ thống chính trị và quân sự tại Nhật Bản. Những người võ sĩ đã xuất hiện từ đầu thời kỳ Heian, tức là từ cuối thế kỷ thứ 8, nhưng lúc đó họ chưa phải là một tầng lớp xã hội riêng biệt. Ban đầu, những người này chỉ là lính chuyên nghiệp được các quý tộc hoặc chính quyền địa phương thuê mướn để làm những công việc như là bảo vệ lãnh thổ, gìn giữ trật tự, thực hiện các mệnh lệnh hay là đàn áp các cuộc nổi dậy. Trong thời kỳ này, các chiến binh như vậy còn được gọi bằng nhiều cái tên khác nhau như là Bushi, Suwamono, Musha hay là Mononofu. Cội nguồn sâu xa của samurai có thể truy ngược về các cuộc chinh phạt do triều đình Heian phát động để bình định những bộ tộc Emishi ở khu vực Tohoku, phía bắc đảo Honshu. Sau đó, do chính quyền trung ương ngày càng suy yếu nên nhiều địa chủ và tầng lớp quý tộc giàu có đã bắt đầu tự tổ chức lực lượng vũ trang để bảo vệ tài sản và lãnh thổ của riêng mình. Khi quyền lực quân sự không còn nằm trong tay nhà nước và bị tư nhân hóa, thì tầng lớp samurai cũng dần hình thành như một lực lượng độc lập, có tổ chức và ngày càng đóng vai trò trung tâm trong đời sống chính trị, quân sự của đất nước. Từ cuối thế kỷ thứ 9 đến thế kỷ 11, hai dòng họ quân sự hùng mạnh là Taira và Minamoto đã nổi lên như hai thế lực chính, xây dựng mạng lưới samurai trên khắp đất nước. Cuộc đối đầu giữa họ cũng kéo dài suốt nhiều năm, đỉnh điểm là cuộc chiến tranh Genpei từ năm 1180 đến năm 1185. Kết quả là Minamoto no Yoritomo đã giành được thắng lợi và thiết lập chính quyền quân sự đầu tiên ở Kamakura vào năm 1192 với danh hiệu là Shogun, tức là tướng quân. Sự kiện này đánh dấu một bước ngoặt lớn khi quyền lực thực tế rơi vào tay giới võ sĩ, còn thiên hoàng chỉ giữ vai trò tượng trưng. Kể từ đây, tầng lớp samurai chính thức bước lên vũ đài lịch sử như một lực lượng lãnh đạo quốc gia trong suốt hơn 600 năm sau đó. Từ thời Kamakura năm 1185 đến thời Muromachi kết thúc năm 1573 và đặc biệt là trong thời kỳ chiến quốc thế kỷ 15-16, khi Nhật Bản rơi vào trạng thái chia cắt và nội chiến liên miên giữa các daimyo, tức là các lãnh chúa địa phương, thì tầng lớp samurai ngày càng trở nên quan trọng vì họ là lực lượng chính trực tiếp tham chiến và bảo vệ lãnh địa cho các daimyo. Ngoài ra, trong giai đoạn này, những lực lượng gián điệp và ám sát như là ninja cũng đã bắt đầu xuất hiện và góp phần không nhỏ vào cục diện chiến tranh khốc liệt thời bấy giờ. Đến cuối thế kỷ 16, đất nước mặt trời mọc bắt đầu được thống nhất trở lại. Cụ thể là khi Tokugawa Ieyasu lên nắm quyền và thành lập chính quyền mạc phủ Edo vào năm 1603, thì đất nước bắt đầu bước vào thời kỳ hòa bình kéo dài gần 250 năm. Trong thời kỳ này, xã hội Nhật Bản được tổ chức lại theo một hệ thống đẳng cấp nghiêm ngặt, gọi là sĩ, nông, công, thương, trong đó samurai được đặt ở vị trí cao nhất, còn ở bên dưới là nông dân, thợ thủ công và thương nhân. Đồng thời, do không còn chiến tranh như trước, tầng lớp này chuyển dần sang các vai trò mới, chẳng hạn như quan lại, nhà giáo, học giả, nhà thơ, nghệ sĩ và vẫn được các lãnh chúa trả lương bằng gạo, đất đai hoặc là tiền vàng. Hình thức phổ biến nhất là trợ cấp gạo, với đơn vị gọi là koku, là lượng gạo đủ để nuôi một người trưởng thành trong vòng 1 năm, tức là khoảng 150 kg. Ngoài ra, một số được cấp đất để canh tác nhằm giảm bớt sự phụ thuộc vào gạo do lãnh chúa cấp. Trong một số trường hợp đặc biệt, samurai cũng được trả công bằng vàng, được gọi là ryo, với giá trị 1 ryo tương đương với 1 koku gạo. Dẫu vậy, khi hòa bình kéo dài và nền kinh tế xã hội thay đổi, vai trò quân sự truyền thống của tầng lớp này ngày càng mai một. Nhiều người trong số họ bị mất chủ do các lãnh chúa đã bị giải tán hoặc là tiêu diệt, dẫn đến sự xuất hiện của ngày càng nhiều ronin, tức là lãng nhân, những người không còn bị quản lý bởi một ai khác ngoài chính bản thân mình. Trong văn hóa samurai, lòng trung thành với daimyo được đặt lên hàng đầu, nên việc trở thành một ronin là điều không mong muốn. Một số người sau đó sẽ tìm kiếm chủ mới để tiếp tục phục vụ, nhưng cũng có người chọn cuộc sống tự do và không bị ràng buộc bởi bất kỳ ai.
Cuối cùng đến năm 1868, khi chế độ phong kiến Nhật Bản sụp đổ và thời kỳ Minh trị duy tân bắt đầu, thì tầng lớp samurai chính thức giải thể và hệ thống đẳng cấp cũ cũng đã bị bãi bỏ để nhường chỗ cho một xã hội hiện đại hóa theo kiểu phương Tây. Thế nào là một samurai? Do địa vị samurai không đơn thuần là một nghề nghiệp mà là một biểu tượng của danh dự, trung thành và tinh thần võ đạo, nên không phải ai cũng có thể khoác lên mình những tấm giáp này. Vào hầu hết các thời kỳ trong lịch sử Nhật Bản, đặc biệt là thời Edo, samurai là một giai cấp mang tính cha truyền con nối. Muốn trở thành samurai, gần như bắt buộc phải sinh ra trong một gia đình samurai hoặc là được một gia đình samurai nhận nuôi với sự cho phép của chính quyền, hay là kết hôn vào gia đình đó. Những đứa trẻ sinh ra trong gia đình samurai, nhất là con trai, thì gần như mặc định sẽ trở thành chiến binh trong tương lai. Sau khi Toyotomi Hideyoshi ban hành lệnh cấm nông dân mang kiếm vào cuối thế kỷ 16, ranh giới giữa samurai và các tầng lớp khác trở nên rất rạch ròi. Từ đó trở đi, việc trở thành samurai gần như không thể nếu người đó không thuộc tầng lớp này ngay từ đầu. Việc đào tạo samurai sẽ như thế nào? Từ khi còn rất nhỏ, các cậu bé đã bắt đầu quá trình huấn luyện quân sự nghiêm ngặt. Họ được học cách sử dụng cung tên, luyện cưỡi ngựa, thực hành đấu vật và thành thạo kiếm pháp, kỹ năng sử dụng thanh katana, vốn là biểu tượng của giới võ sĩ. Không chỉ chú trọng thể lực và chiến đấu, nhiều daimyo còn thành lập các trường học chuyên biệt nhằm đào tạo toàn diện cho các con em thuộc tầng lớp này, với mục đích để các chiến binh được dạy đọc, viết và phát triển các khả năng cảm thụ nghệ thuật, điển hình là thơ ca. Họ cũng được kỳ vọng phải hiểu biết sâu rộng về văn học cổ điển, nho giáo, chiến lược quân sự và lịch sử. Vì vậy, một samurai lý tưởng không chỉ là một chiến binh dũng cảm mà còn là một người có tri thức thanh lịch, có đạo đức và phẩm chất của giới quý tộc. Phân hóa bên trong tầng lớp. Samurai không phải là một khối đồng nhất mà được phân chia thành nhiều cấp bậc rõ ràng và phức tạp. Cấp bậc được xác định dựa trên nhiều yếu tố khác nhau như là địa vị của lãnh chúa mà họ phục vụ, mức lương bổng tính bằng co cư và truyền thống phân chia thứ bậc riêng của từng lãnh địa. Chẳng hạn như ở lãnh địa Chōsu, tầng lớp quân sự được chia thành 40 cấp bậc khác nhau. Cụ thể hơn, người lãnh đạo Nhật Bản là Shogun, tức là tướng quân. Ngay bên dưới là Daimyo, lãnh chúa trong hệ thống mạc phủ, sở hữu ít nhất 10.000 cô cư trở lên, tương đương với địa vị cao nhất trong tầng lớp võ sĩ. Xếp sau là Hatamoto, những samurai có đặc quyền được trực tiếp yết kiến Shogun. Tiếp theo là Gokenin, tuy có địa vị thấp hơn Hatamoto nhưng vẫn thuộc các nhóm samurai phục vụ mạc phủ. Mặt khác, những samurai có lương bổng cao, thường sở hữu người hầu riêng cũng thuộc tầng lớp samurai, gọi là Baishin. Các daimyo lớn cũng có một đội ngũ người hầu đông đảo, được chia thành nhiều cấp bậc nội bộ. Trong đó có thể kể đến hai nhóm chính là Shi, võ sĩ cao cấp và Sotsu, võ sĩ cấp thấp. Tuy nhiên, nhiều võ sĩ thuộc nhóm Shi có mức lương bổng cao đến mức vượt quá cả một số daimyo nhỏ bởi vì họ là thành viên thuộc nhánh phụ của dòng tộc cai trị lãnh địa hoặc là trở thành Karo, những cận thần thân tín nhất của daimyo. Dù vậy, phần lớn thuộc tầng lớp Hizamurai, tức là các võ sĩ thông thường, thường có mức thu nhập khoảng 100 câu cư và được phép cưỡi ngựa khi ra trận. Dưới họ là Kachi, những người chiến đấu bộ binh, không có ngựa và đôi khi không được công nhận là một samurai chính thức. Còn Ashigaru là tầng lớp thấp nhất trong lực lượng quân sự. Dù họ cũng mang hai thanh kiếm giống samurai nhưng thường bị xem là lính trắng tầm thường, chỉ được coi là samurai cấp thấp trong một số trường hợp đặc biệt. Ngoài ra, dù samurai là danh xưng truyền thống dành cho nam giới, nhưng trong tầng lớp võ sĩ, tức là Bushi, cũng tồn tại những nữ chiến binh dũng mãnh, được gọi là Onabugeisha. Những người này được huấn luyện bài bản về võ thuật, chiến lược và thường chiến đấu bên cạnh các samurai nam để bảo vệ gia đình và lãnh địa. Với vũ khí phổ biến nhất là Naginata. Không chỉ phụ nữ Nhật, một số người nước ngoài cũng đã từng đạt được danh hiệu samurai, nhưng đây là điều cực kỳ hiếm và chỉ xảy ra khi họ được các lãnh chúa quyền lực như là Shogun hay Daimyo ban tặng danh vị. Trong số này có William Adam, một người thủy thủ Anh, Jan Juster van Lodisten, người Hà Lan, còn có Eugene Kollack, sĩ quan hải quân Pháp và Edward Snell, một thương nhân buôn vũ khí Đức. Một trường hợp đặc biệt đó là Yasuke, một người đàn ông da đen đến từ châu Phi, được cho là đã trở thành samurai vào thế kỷ 16. Tuy nhiên, tính xác thực của câu chuyện này vẫn còn gây nhiều tranh cãi trong giới sử học. Phong cách trang phục. Phong cách ăn mặc của samurai phản ánh rõ địa vị xã hội, tinh thần võ sĩ đạo và tính thực dụng trong chiến đấu, với bộ giáp bên ngoài kèm theo áo kimono truyền thống bên trong và đôi khi choàng thêm áo haori trang trọng trong những dịp không giao chiến.
Tuy nhiên, họ vẫn chỉ mang tất và dép, không bảo vệ bàn chân. Cụ thể hơn, áo giáp là vật dụng quan trọng được thiết kế nhẹ, phù hợp với các nhiệm vụ phức hợp như là cưỡi ngựa, bắn cung và chiến đấu cận chiến. Ban đầu, giáp được làm từ các tấm kim loại khâu lại và phủ sơn mài để tăng độ bền. Về sau nó trở nên linh hoạt hơn khi sử dụng dải đồng hoặc là sắt nối bằng dây da, thậm chí bọc da để nhẹ và dễ vận động. Vào thời Heian, samurai mặc thêm horo, áo choàng lụa phồng khi cưỡi ngựa, vừa để nhận dạng, vừa làm chệch hướng tên bắn. Có nhiều kiểu giáp, tiêu biểu như Oyoroi, loại giáp hình hộp nặng khoảng 30 kg, hoặc là Haramaki gọn nhẹ với thân ôm sát và váy giáp 8 mảnh. Các bộ phận như là tay, chân, đùi được bảo vệ bằng kote, tsuneate và haidate. Sau đó khi súng xuất hiện thì giáp ngực chắc chắn được lấy cảm hứng từ châu Âu cũng dần phổ biến. Đồng thời, họ sẽ đội mũ giáp được gọi là kabuto, thường làm từ sắt thép ghép tấm, có vạt che cổ và tai. Các mũ đặc biệt có mào như sừng, lưỡi liềm hoặc là lông ngựa thường dành cho daimyo. Để mũ đội thoải mái, samurai thường cạo trán và để tóc dài buộc thành búi, được gọi là chonmagae. Khi mặc đầy đủ giáp ra trận, họ sẽ đeo mặt nạ gọi là men yoroi, chứ không sử dụng trong sinh hoạt thường ngày hay nghi lễ. Ban đầu, nó được tạo ra để bảo vệ khuôn mặt, nhưng sau đó mặt nạ ngày càng được thiết kế tinh xảo và dữ tợn hơn nhằm gieo rắc nỗi sợ cho kẻ thù ngay trước khi giao chiến. Về cấu tạo, mặt nạ được chia thành nhiều loại, bao gồm shomen che kín toàn mặt, hay menpo che từ dưới cằm đến mắt, và đây cũng là dạng phổ biến nhất, hay là hanbo chỉ che phần miệng và hàm, còn hanpuri nhằm bảo vệ trán và má. Các samurai tầng lớp cao thường cá nhân hóa mặt nạ bằng sắt, da, sơn mài, gắn thêm răng giả, mũ rời hay ria mép để tăng vẻ dữ tợn và uy nghi. Ngoài ra, giáp và mũ cũng thể hiện cấp bậc và xuất thân qua màu chỉ, huy hiệu sơn và biểu tượng gia tộc. Trong khi chuồn chuồn là hình ảnh phổ biến, tượng trưng cho tinh thần không lùi bước, và cờ hiệu được dùng trên chiến trường để phân biệt đơn vị với kích thước phản ánh địa vị của người mang. Vũ khí chiến đấu. Vũ khí mà các samurai sử dụng không chỉ là công cụ chiến đấu mà còn là biểu tượng mạnh mẽ cho quyền lực, danh dự và địa vị trong xã hội Nhật Bản thời phong kiến. Trong đó, nổi bật nhất là katana, thanh kiếm dài, cong, sắc bén và chỉ có một lưỡi. Món vũ khí này thường được đeo ở hông trái với phần lưỡi hướng xuống dưới. Họ còn sử dụng một thanh kiếm ngắn hơn gọi là wakizashi. Sự kết hợp giữa katana và wakizashi được gọi là daiso, mang ý nghĩa tượng trưng cho địa vị xã hội và phẩm giá cá nhân của một samurai, bởi vì chỉ những người thuộc tầng lớp này mới được mang cả hai thanh kiếm cùng một lúc. Bên cạnh đó, họ còn sở hữu nhiều loại vũ khí khác phục vụ cho từng mục đích chiến đấu khác nhau, chẳng hạn như tanto, một loại dao nhỏ có thể có một hoặc là hai lưỡi, thường được dùng trong cận chiến hoặc là các nghi lễ đặc biệt như là seppuku, một hình thức tự sát để giữ danh dự. Đối với chiến đấu tầm xa thì Yumi là một loại cung dài bất đối xứng, là vũ khí vô cùng quan trọng. Với thiết kế đặc biệt, nó cho phép samurai có thể bắn tên cả khi đứng dưới đất lẫn khi cưỡi ngựa và trở thành vũ khí chủ lực trong giai đoạn đầu của các trận chiến. Trên chiến trường, Yari, một loại giáo có đầu thẳng, được sử dụng rộng rãi nhờ tầm đánh xa và lực đâm mạnh. Tuy nhiên, để sử dụng thành thạo loại vũ khí này, đòi hỏi người lính phải được huấn luyện kỹ lưỡng và có kỹ năng chiến đấu tốt. Cuối cùng không thể bỏ qua Naginata, vũ khí có lưỡi cong gắn trên một cán dài, rất hiệu quả khi đối phó với kỵ binh. Về sau, đồ vật này còn gắn liền với hình ảnh của các nữ samurai và trở thành biểu tượng cho sức mạnh cũng như là sự duyên dáng của phụ nữ trong giới võ sĩ. Những samurai nổi tiếng nhất. Trong lịch sử, một số nhân vật huyền thoại đã để lại dấu ấn sâu đậm, mà nổi bật nhất là giai đoạn chiến quốc. Đầu tiên là Oda Nobunaga, người đầu tiên đặt nền móng cho công cuộc thống nhất Nhật Bản vào thế kỷ 16. Kế nhiệm ông là Toyotomi Hideyoshi, người đã hoàn tất sự nghiệp thống nhất, tiến hành cải cách xã hội quân sự như chính sách săn kiếm và đo đạc đất đai, đồng thời mở rộng chiến tranh bán đảo Triều Tiên với 2 lần xâm lược. Tiếp nối là Tokugawa Ieyasu, người giành chiến thắng tại trận Sekigahara và mở ra thời kỳ Edo ổn định kéo dài. Bên cạnh các vị tướng thống nhất đất nước, nhiều nhân vật khác cũng đã trở thành biểu tượng bất tử. Tiêu biểu là nữ samurai Tomoe Gozen hay là Miyamoto Musashi, một ronin huyền thoại với hơn 60 trận đấu kiếm thắng lợi, người sáng lập phái song kiếm Niten Ichiryu, đồng thời là tác giả của Ngũ Luân Thư, cuốn binh pháp kinh điển về chiến lược và tư tưởng võ đạo. Điều đáng nói là các samurai còn từng giữ vai trò quan trọng trong ngoại giao quốc tế.
Vào năm 1582, một nhóm thiếu niên quý tộc sang châu Âu đã tạo nên phái đoàn ngoại giao đầu tiên của Nhật đến phương Tây. Đến năm 1612, Samurai Hasekura Tsunenaga đã dẫn đầu một sứ đoàn sang Tây Ban Nha và Vatican nhằm thiết lập quan hệ thương mại, nhưng nhiệm vụ thất bại vì Nhật Bản quay lại chính sách cô lập và bài Cơ đốc giáo. Tuy nhiên, dấu ấn của sứ đoàn vẫn còn ở đô thị Coria del Rio, nơi nhiều người cho đến nay mang họ Japon, tiếng Tây Ban Nha có nghĩa là Nhật Bản. Đến cuối thời kỳ Edo, 6 phái đoàn ngoại giao khác đã được cử đi châu Âu và Mỹ để đàm phán. Trong số đó có Fukuzawa Yukichi, nhà tư tưởng nổi bật trong phong trào khai sáng, người sau này được in trên tờ 10.000 yên. Vào cuối thế kỷ 16, khi thương mại giữa Nhật Bản và Đông Nam Á phát triển mạnh, nhiều tàu buôn được gọi là chu ấn thuyền, thường xuyên cập bến các quốc gia như là Philippines, Việt Nam, Campuchia và Thái Lan. Nhiều người Nhật đã di cư và lập nên những khu phố Nhật ở các nước Đông Nam Á, điển hình là tại Hội An của Việt Nam, với công trình nổi tiếng là Chùa Cầu. Bên cạnh đó cũng có các nhân vật nổi bật như là Yamada Nagamasa, từ một người khiêng kiệu thuộc tầng lớp thấp của samurai, ông đã trở thành thống đốc của Nakhon Si Thammarat, nay thuộc Thái Lan. Tuy nhiên, khi chính sách tỏa quốc được ban hành vào năm 1639, thì thương mại giữa Nhật Bản và Đông Nam Á cũng đã chấm dứt và nhiều ghi chép về người Nhật tại khu vực này đã bị thất lạc sau năm 1688. Đặc điểm tư tưởng của samurai. Trong lịch sử Nhật Bản, samurai không chỉ đóng vai trò là chiến binh trên chiến trường mà còn là lớp người mang đậm dấu ấn văn hóa đặc thù. Triết lý sống và tinh thần của tầng lớp này chịu ảnh hưởng sâu sắc từ 3 hệ tư tưởng lớn trong văn hóa Nhật Bản, đó là Nho giáo, Phật giáo và Thần đạo. Trong đó, phái Thiền tông của Phật giáo đóng vai trò rất quan trọng vì nó giúp các chiến binh rèn luyện khả năng tĩnh tâm, làm chủ cảm xúc và giữ vững tinh thần trong hoàn cảnh sinh tử. Còn những quan niệm về luân hồi và nghiệp báo trong Phật giáo đã khiến cho nhiều samurai từ bỏ hành vi tra tấn hoặc là tước đoạt sinh mạng không cần thiết. Thậm chí, một số người còn chọn con đường xuất gia làm sư vì tin rằng việc sát sinh trong chiến trận là vô nghĩa. Tuy nhiên, có trường hợp những samurai mang tư tưởng ấy đã bị sát hại khi thể hiện sự từ chối chiến đấu ngay trên chiến trường. Trong khi Nho giáo đã để lại dấu ấn sâu đậm trong việc định hình mối quan hệ giữa samurai và lãnh chúa, nhất là trong việc đề cao lòng trung thành tuyệt đối mà một võ sĩ đạo phải dành cho người chủ của mình. Đây chính là nền tảng quan trọng của võ sĩ đạo, hay còn gọi là Bushido, một hệ thống triết lý sống và đạo đức đặc trưng của tầng lớp samurai trong xã hội phong kiến Nhật Bản. Tiêu biểu cho tinh thần này đó chính là câu chuyện của 47 Ronin. Nội dung câu chuyện kể về 47 võ sĩ không còn chủ đã âm thầm lên kế hoạch và kiên trì suốt nhiều năm để báo thù cho lãnh chúa Asano Naganori, người bị ép phải thực hiện seppuku khi bị một quan chức triều đình hãm hại. Trong xã hội Nhật Bản hiện đại, tinh thần này cũng được lan rộng từ văn hóa doanh nghiệp, võ thuật cho đến giáo dục và giao tiếp cá nhân. Các giá trị như là trung thành, danh dự và trách nhiệm được xem là nền tảng đạo đức trong xã hội. Như vậy, dù khởi nguồn từ chiến binh, Bushido đã trở thành di sản tinh thần lâu dài của cả dân tộc. Nhưng dưới vẻ ngoài hào nhoáng của danh dự và lòng trung thành, tầng lớp này cũng gắn liền với nhiều mặt tối tàn khốc. Đầu tiên là huấn luyện khắc nghiệt từ nhỏ để diệt sự sợ hãi và rèn thể, trí. Thứ hai là nghi thức seppuku, hình thức mổ bụng tự sát của samurai để giữ danh dự, thường được thực hiện khi họ thất bại, phạm lỗi nặng hoặc là bị ra lệnh từ cấp trên. Kế đến là hành động thu thủ cấp của kẻ thù sau chiến trận để chứng minh công trạng. Thêm vào đó là tính mạng của tử tù được dùng cho việc thử kiếm nhằm kiểm tra độ sắc và kỹ năng. Thậm chí tùy tùng phải tự sát theo chủ để thể hiện lòng trung thành tuyệt đối. Hơn nữa, samurai sẽ không khoan nhượng với kẻ bại trận khi họ thường xử tử đối thủ hoặc là bắt tự kết liễu mạng sống. Văn hóa và lối sống. Dưới thời kỳ chiến quốc, từ thế kỷ 15 đến thế kỷ 16, giới samurai vẫn là những chiến binh thiện chiến, vừa nổi bật trong đời sống văn hóa và trí tuệ. Họ tích cực tham gia các hoạt động nghệ thuật truyền thống như là waka, tức là thơ, no, tức là kịch, trò chơi kemari, trà đạo và nghệ thuật cắm hoa ikebana. Đặc biệt, thơ waka không chỉ mang giá trị thẩm mỹ mà còn được sử dụng làm thơ tuyệt mệnh nhằm thể hiện tinh thần thanh thản và sẵn sàng đối diện với thế giới bên kia trong danh dự. Bên cạnh đó, các buổi trà đạo đã trở thành nơi gặp gỡ giữa các daimyo và là nơi tổ chức của các cuộc họp bí mật. Những dụng cụ pha trà quý giá cũng được xem như phần thưởng cho các công lao chiến trận, trong khi phòng trà là không gian giao lưu văn hóa hiếm hoi giữa samurai và dân thường, qua đó phần nào xóa nhòa ranh giới đẳng cấp. Nhờ được đào tạo kiến thức song song với việc tập luyện,
nên giới samurai thời này cùng với tầng lớp quý tộc và tăng sĩ có tỷ lệ biết chữ rất cao và thành thạo chữ Hán. Nhiều người còn có thư viện cá nhân với hàng nghìn cuốn sách về binh pháp, lịch sử và tư tưởng. Một số lãnh chúa được ca ngợi vì sự lịch thiệp không chỉ với samurai mà còn với cả dân thường. Về vấn đề hôn nhân thì những chiến binh này thường kết hôn thông qua mai mối, đặc biệt ở tầng lớp cao. Bên cạnh vợ chính, họ có thể lập thê thiếp, và nếu thê thiếp là dân thường, họ phải bù đắp bằng sính lễ và được sự cho phép hợp lệ. Ngoài ra, ly hôn là điều hiếm hoi và bị xem là mất danh dự, nhưng vẫn xảy ra nếu như không có người thừa kế nam hoặc là vì lý do cá nhân. Trong trường hợp đó, người chồng phải trả lại sính lễ như một cách để chuộc lỗi. Còn phụ nữ trong tầng lớp samurai được gọi là Okugata-sama, chủ yếu giữ vai trò quản lý gia đình khi chồng ra trận, đồng thời được huấn luyện sử dụng vũ khí để bảo vệ danh dự và con cái. Nhiệm vụ chính của họ là kết hôn nhằm củng cố liên minh gia tộc, nhưng vẫn có quyền ly hôn nếu như bị ngược đãi hay phản bội. Nhiều phụ nữ dù không tham gia chính trị công khai, vẫn nắm giữ quyền lực thực tế trong các gia tộc, tiêu biểu như Tokuhime, con gái của Oda Nobunaga. Tinh thần samurai đương đại. Niềm đam mê về văn hóa samurai vẫn lan tỏa mạnh mẽ trong văn hóa đại chúng toàn cầu, từ điện ảnh Nhật Bản đến Hollywood với các bộ phim như là The Last Samurai năm 2003 hay là Shogun 2024, cùng với những tác phẩm anime như là Rurouni Kenshin hay là Samurai Champloo. Không chỉ vậy, ảnh hưởng của samurai còn lan sang thời trang và võ thuật, chẳng hạn như việc kimono, áo giáp hay mặt nạ thường xuyên xuất hiện trong các hình thức cosplay và thời trang đường phố. Còn tinh thần võ sĩ đạo được tiếp tục truyền dạy trong các môn võ như là kendo, aikido hay judo. Đáng chú ý là tổ chức Yakuza, nhóm mafia Nhật Bản, cũng chịu ảnh hưởng từ một phần nguyên tắc danh dự của samurai. Ngày nay, khi đến với đất nước mặt trời mọc, bạn có thể trải nghiệm văn hóa samurai tại nhiều nơi như là thành phố Kanazawa, Hagi, Matsue hay là Aizu Wakamatsu. Cùng với đó là các bảo tàng kiếm ở Tokyo hay là bảo tàng nghệ thuật Tokugawa ở Naoya. Ngoài ra, lễ hội Shingenko cũng là sự kiện đặc sắc diễn ra vào tháng 4 hàng năm. Lễ hội này quy tụ hơn 1.000 người tái hiện đoàn quân của daimyo lừng danh Takeda Shingen, qua đó thể hiện khí thế samurai oai phong trong giáp trụ truyền thống. Samurai, ninja và các tầng lớp chiến binh trên thế giới. Ở Nhật Bản, samurai và ninja là hai biểu tượng nổi bật, đại diện cho hai thế giới đối lập. Trong đó samurai là hiện thân của tinh thần võ sĩ đạo, gắn liền với danh dự, lòng trung thành và cái chết vinh hiển. Trái lại, ninja hoạt động lặng lẽ trong bóng tối với những kỹ năng gián điệp, ám sát, cải trang và phá hoại, góp phần quan trọng trong việc thay đổi cục diện chiến trường một cách âm thầm nhưng đầy hiệu quả. So với các chiến binh khác trên thế giới như là hiệp sĩ châu Âu, chiến binh Sparta, những người Viking hay tầng lớp Rajput ở Ấn Độ, thì samurai mang nhiều điểm tương đồng về tinh thần chiến đấu, lòng trung thành và lý tưởng danh dự. Tất cả đều đại diện cho tầng lớp võ sĩ, sẵn sàng hy sinh vì lý tưởng cao cả, dù là vì vua chúa, tổ quốc hay tín ngưỡng. Tuy vậy, mỗi nhóm chiến binh lại phản ánh nền tảng văn hóa, xã hội và tôn giáo khác biệt. Trong khi samurai thấm nhuần tinh thần nho giáo và thiền tông, thì hiệp sĩ châu Âu sống và chiến đấu dưới ảnh hưởng sâu sắc của Cơ đốc giáo, còn chiến binh Rajput tôn vinh các giá trị của Hindu giáo. Các chiến binh Sparta được đào tạo từ nhỏ theo tinh thần kỷ luật thép và sự sùng bái nhà nước. Trong khi người Viking là những chiến binh phiêu lưu, táo bạo, sống theo tinh thần của các vị thần Bắc Âu với khát vọng vinh quang nơi chiến trận. Cứ như thế, mỗi nhóm chiến binh lại chịu ảnh hưởng từ nền văn hóa của vùng đất mình cư trú. Và trên đây là bức tranh toàn cảnh về samurai. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.